nói vậy là chỉ bà tánh hơn cái này tính chất là phải trả bộ thôi. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch thầy, kính thưa quý vị Phật tử. Hôm nay hội đủ duyên lành lên một lần nữa, dì Hương lại được trở về với ngôi Tam Bảo chùa Chiêm Kiến. Nơi đầu tiên con cung kính gửi đến thầy và tất cả quý vị lời chúc sức khỏe và lời chào đầy an vui nhất ạ. Kính bạch thầy, kính thưa quý vị. Hàng năm cứ đến mùa đại lễ Phật đản thì trong tâm của mọi Phật tử chúng ta đều trào dâng lên những cảm xúc thật là hoan hỷ, và ai cũng đều muốn đến chùa để dự đại lễ. Và đặc biệt hôm nay mùa Phật đản năm này, Diệu Hương rất có nhiều thuận duyên nên được đến đây cùng tham dự với tất cả quý vị ạ. Thưa quý vị, và vừa qua đạo tràng của chúng ta đã được nghe lời thầy dạy, thầy khuyên bảo là trong ngày mừng lễ Phật đản hôm nay, chúng ta phải tập sống và nói theo gương hạnh của Đức Phật, là chúng ta phải trải rộng tâm từ bi mình mà Đức Phật gọi là tâm vô lượng để đến tất cả mọi người. Qua hình ảnh hai người, một người phụ nữ Đài Loan và một người thanh niên Việt Nam, và một hình ảnh thứ ba nữa là của một vị tu sĩ, thầy đã dạy dỗ và khuyên nhủ chúng ta rất nhiều để chúng ta phải biết trong cuộc sống này có rất cần những tấm lòng đại từ bi như thế, để cho mọi người xung quanh ta, nhất là trong xã hội của chúng ta, được có những tấm lòng từ bi phát xuất từ tâm từ thiện để trải rộng ra tất cả mọi người, đó mới thể hiện được người con Phật chân chính. Hôm nay chúng con thật vô cùng hạnh phúc khi được tiếp nhận bài giảng của thầy ngày hôm nay. Chúng con nguyện cố gắng ghi nhớ và hành trì theo lời thầy đã dặn, để ngoài đời chúng con có được một cuộc sống an lành, hạnh phúc, và trên con đường đạo pháp thì chúng con sẽ có được tâm đạo mỗi ngày một thăng tiến hơn, quý vị nha. Quý vị cùng đây nữa phải tâm được như thế. Anh Đức Phật xin cảm ơn quý vị và bạch thầy, thưa quý vị, để tưởng niệm đến ngày đản sanh của Đức Từ Phụ Bổn Sư hôm nay, con kính mời thầy và tất cả quý vị cùng nghe một ca khúc với nhạc sĩ Vũ Ngọc Toản, bài hát mang tên Phật Về. Về mở cửa vô minh, khơi dòng suối mát nỗi tình chung sanh. Phật về cho đất thêm lành, cho hoa thêm nhụy, cho cành trổ bông. Phật về con cá ra sông, chim về tổ ấm mát đồng lúa non. Phật về an trú trong lòng, tham sân si hận không còn chỗ vương. Phật về cho hết chiến tranh, hoa sen nở khắp đất lành năm châu. Phật về vui hết khổ đau, đồng tay gần lại tình sâu đạo màu. Phật về thế giới hoang ca, sông dài núi biển ấy nguồn cội ta. Phật về tươi sáng muôn nhà, vui câu niệm Phật thoáng vòng tử sinh. Phật về cho hết chiến tranh, hoa sen nở khắp đất lành năm châu. Phật về vui hết khổ đau, đồng tay gần lại tình sâu đạo màu. Phật về thế giới hoa ca,
sông dài núi biển ấy nguồn cội ta. Phật về tươi sáng muôn nhà, vui câu niệm Phật thoáng vòng tử sinh. Phật về tươi sáng muôn nhà, vui câu niệm Phật thoáng vòng tử sinh. Và bây giờ vâng lời thầy dạy, Diệu Hương sẽ hát một bài về người chồng, người thầy đáng kính của chúng ta. Anh Di Đà Phật kính bạch thầy, và bây giờ con xin thay mặt cho toàn thể đạo tràng, các vị Phật tử nơi đây thành tâm kính dâng lên thầy những suy nghĩ, những cảm nhận rất chân thành và sâu sắc của chúng con qua một bài hát nữa của nhạc sĩ Vũ Ngọc Toản, đó là bài hát Thầy Tôi. Thầy tôi tài đức ven mười, lúc nào cũng nở nụ cười trên môi. Thầy thường khuyên nhủ bảo tôi khi ăn lúc nói đứng ngồi oai nghi, đừng nên nói lời thị phi, bớt đi tội lỗi sân si đau buồn, thêm câu niệm Phật nhiều hơn, phước điền thêm lớn, tâm hồn thêm vui. Thầy tôi rất mến thương người, nhưng người già yếu cuộc đời đơn côi, được thầy che chở dưỡng nuôi, chăm lo sớm tối hơn là tình thâm. Gần xa thơm ngát ơn thầy, trong thầy có tôi nhưng đầy tài hoa. Lòng thầy biến rộng bao la, chăm lo Phật tử như là đàn con. Thầy tôi tài đức ven mười, lúc nào cũng nở nụ cười trên môi. Thầy thường khuyên nhủ bảo tôi khi ăn lúc nói đứng ngồi oai nghi, đừng nên nói lời thị phi, bớt đi tội lỗi sân si đau buồn, thêm câu niệm Phật nhiều hơn, phước điền thêm lớn, tâm hồn thêm vui. Thầy tôi rất mến thương người, nhưng người già yếu cuộc đời đơn côi, được thầy che chở dưỡng nuôi, chăm lo sớm tối hơn là tình thâm. Gần xa thơm ngát ơn thầy, trong thầy có tôi nhưng đầy tài hoa. Lòng thầy biến rộng bao la, chăm lo phận tử như là đàn con. Lòng thầy biến rộng bao la, chăm lo phận tử như là trở lại.